Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Bạn có biết Hàn Lão Ma hay còn được giang hồ tu tiên gọi với cái tên thân thương là Hàn Chạy Bo, vốn nổi tiếng với hệ tư tưởng vô tình và triết lý an toàn là trên hết. Thế nhưng cũng có những lúc hắn tụt mút và tiện tay gieo duyên, thu nhận hẳn 9 vị đệ tử, mỗi người một số phận, một khởi đầu riêng. Có kẻ xuất thân phàm tục, có người mang trong mình thể chất dị thường. Thậm chí, có vị hậu bối sau này còn đạt tới đỉnh cao tiên giới, trở thành bá chủ một phương hay cường giả cấp bậc đạo tổ. Vậy những người này là ai? Ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Đầu tiên là một mỹ nữ mới xuất hiện trong những tập gần đây, chắc hẳn các bạn không còn xa lạ với Liễu Ngọc đến từ Ngự Linh Tông đúng không nào? Nàng vốn chỉ là một nữ tu sĩ kết đan bình thường, vì nhiệm vụ tông môn mà đi trách va Hàn Lập, nhưng không ngờ bị hắn phát hiện và suýt chút nữa mất mạng. Tưởng chừng đã SOS tới nơi, nhưng nhờ sở hữu một luồng cực hàn chi khóa tỏa ra từ lục dực xương công trong cơ thể, Hàn Lập đã quyết định giữ nàng ở lại. Sau khi tỉnh dậy ở Lạc Vân Tông, Liễu Ngọc đã nhanh trí quy thuận Hàn Lập. Chính vì thế Hàn Lão Ma đã thu nàng làm đệ tử ký danh, giao cho vị trí trưởng phòng hành chính tổng hợp của Lạc Vân Tông. Một thời gian sau, Liễu Ngọc vì cứu Nam Cung Uyển mà liều mình tiến vào địa ma cốc, chẳng may bị đệ nhị nguyên anh của Hàn Lập khi đó giam cầm. Mãi đến khi Hàn Lập đích thân ra tay mới giải cứu được và chính thức thu nhận làm môn hạ. Đáng tiếc, tư chất của nàng không cao, cả đời chẳng thể ngưng kết nguyên anh, cuối cùng ngã xuống ngay thời khắc đột phá bình cảnh. Tiếp theo đệ tử thứ hai của Hàn Lập chính là Điền Cầm Nhi, nàng là ái nữ của cố nhân Văn Tư Nguyệt. Từ nhỏ, Điền Cầm Nhi đã là idol giới trận pháp, lại còn sở hữu long ngâm chi thể vô cùng hiếm có. Hàn Lập nhìn nàng mà cứ overthinking, hắn hoài nghi đây chính là kiếp sau của Tân Như Âm nên quyết định thu làm đồ đệ. Sau này khi đưa Điền Cầm Nhi đến cố cư của Tân Như Âm, y quả nhiên đã chứng thực được suy đoán trong lòng, bởi nàng có một cảm ứng vô cùng đặc biệt với nơi ấy. Kể từ đó, Điền Cầm Nhi một đường tiến bộ, trình độ trận pháp ngày càng tinh thâm, tu vi cũng vượt xa các sư huynh muội khác. Sau khi Hàn Lập phi thăng linh giới, Điền Cầm Nhi vì quá nôn nóng muốn gặp lại sư phụ, nàng đã vội vàng đốt cháy giai đoạn đột phá hóa thần. Cuối cùng, chịu kết cục phản vệ mà vong mạng, một pha báo thủ đi vào lòng đất của Điền Cầm Nhi đã để lại bao tiếc nuối trong lòng fan hâm mộ. Kế đến, người thứ ba mình muốn nhắc đến trong video này chính là Thạch Kiên. Hắn là người được đại diễn Thần Quân ký thác trọng trách lúc lâm chung. Hàn Lập chọn hắn vì cái tính đôn hậu, kiên định, đúng gu để tu luyện đại diễn quyết. Được sư phụ buff cho cả kho đạn dược, Thạch Kiên lên cấp vù vù, còn lập được công lớn cho tông môn. Nhưng trong một lần solo với cường địch, hắn đã chọn lối chơi khô máu, kích hoạt chế độ đồng quy vu tận. Cũng chính pha chơi dạng này mà Thạch Kiên đã xuống suối vàng trước cả sư phụ mình. Tiếp đến là một Ricky xuất thân từ linh giới với visual 10 điểm, tên là Hải Đại Thiếu. Thuở ban đầu, Hàn Lập có lúc đã phải nhíu mày vì tính cách hơi ngáo của tên đồ đệ này. Nếu không phải vì Hải Đại Thiếu sở hữu dung tinh chi thể và lưu linh căn cực hiếm, thì Hàn Lập đã sớm gạch tên con ngáo này khỏi sư môn rồi. Điều Hàn Lập coi trọng chính là tiềm năng về lôi pháp của hắn, thậm chí còn dự định để hắn vào thời khắc mấu chốt sẽ trợ giúp mình vượt qua đại thiên kiếp. Thế nhưng, Hải Đại Thiếu lại đi theo con đường phát thể song tu, tốc độ tu luyện lag hơn dự kiến. Cuối cùng, tuy không theo kịp sư phụ phi thăng, nhưng hắn cũng lên được đại thừa kỳ, ở lại linh giới làm CEO quản lý Thanh Nguyên Cung, cũng coi như giữ gìn di sản cho Hàn Lão Ma. Người thứ năm mình muốn nhắc đến trong video này là Khí Linh Tử. Hắn xuất thân là một tiểu đạo sĩ vô danh, nhưng may mắn kế thừa đạo thống của tổ sư Huyền Linh Tử. Hàn Lập vì nhìn trúng nhân phẩm của Khí Linh Tử, bởi hắn có ngộ tính cao, không cần sư phụ phải kèm cặp nhiều, chỉ cần bơm tài nguyên là tự khắc lên trình. Quả nhiên, dưới sự đầu tư của Hàn Lập, tu vi của hắn tăng trưởng thần tốc, trở thành một cánh tay phải đắc lực. Sau này, Khí Linh Tử cũng thuận lợi tiến vào đại thừa, tiếp tục cống hiến sức mình cho Thanh Nguyên Cung. Kế đến, đệ tử thứ 7 của Hàn Lão Ma là một mối duyên đến từ việc Hàn Lập đi hóng drama và tiện tay làm anh hùng cứu mỹ nhân. Nàng là Bạch Quả Nhi, trời sinh đã là băng tủy chi thể, nếu không được chữa trị kịp thời thì sớm đã yểu mệnh. Khi ấy, Hàn Lập nhìn ra tiềm năng khủng nên đã thu nhận làm đệ tử. Sự thật chứng minh đây là một quyết định đúng đắn. Tốc độ tu luyện của Bạch Quả Nhi nhanh như hách, không chỉ trưởng thành vững chắc mà còn trở thành Google Maps giúp Hàn Lập tìm được hạo âm chi thạch để luyện thành nguyên hợp ngũ cực sơn. Sau khi Hàn Lập phi thăng, nàng cuối cùng cũng thành công tấn cấp đại thừa. Kế đến lại là một mỹ nữ, nàng là Lam Dược, con gái tộc trưởng Không Ngư tộc, một master chef trong lĩnh vực luyện đan. Hàn Lập thu nàng làm đệ tử, chủ yếu để đào tạo thành một đại sư đan đạo, chuyên sản xuất hàng nóng cho mình. So với các sư huynh muội khác, hành trình của Lam Dược có phần thầm lặng hơn, nhưng với vai trò tổ hậu cần, chuyên cung cấp vật phẩm hồi phục, nàng thường xuyên ở bên cạnh Hàn Lập và nhận được sự chỉ điểm không ngừng. Người thứ 8 mình muốn nhắc đến trong video này là một người qua đường may mắn, y chính là Hoa Thạch Lão Tổ. Lão vốn là một tu sĩ hợp thể kỳ của thủy tộc ở linh giới. Khi Hàn Lập tìm kiếm lối vào Tiểu Linh Thiên, lão đã ra tay tương trợ và giúp hắn thành công tiến vào. Để báo đáp, Hàn Lập nhân đó thuận miệng chỉ điểm vài câu. Không ngờ lại khiến Hoa Thạch Lão Tổ trực tiếp đột phá từ hợp thể sơ kỳ lên thẳng trung kỳ. Lão cảm kích khôn nguôi, miệng luôn gọi Hàn Lập là sư phụ với thái độ vô cùng cung kính. Hàn Lập thấy lão trung hậu và khiêm tốn nên cũng thu nhận là môn hạ. Mặc dù tu vi không đạt đến đỉnh cao, nhưng sự chân thành đã giúp lão có một suất trong tim của Hàn Lập.
Chung cuối trong top đệ tử của Hàn Lập phải kể đến Lý Nguyên Cứu. 8 vị đệ tử trước đó dù nỗ lực đến đâu, cùng lắm cũng chỉ có thể dừng lại ở cảnh giới đại thừa tại linh giới. Nhưng Lý Nguyên Cứu lại chính là đệ tử duy nhất tu thành đạo tổ, không phụ kỳ vọng của sư phụ, cùng Hàn Lập đứng lên đỉnh cao. Hắn vốn là đệ tử của một người khác ở Kim Nguyên Tiên Vực, nhưng vì một lần thí nghiệm công pháp của Hàn Lập mà trở thành một quân cờ quan trọng trong ván cờ lớn mà y bày ra. Hàn Lập phát hiện tư chất của hắn tương tự mình, bèn truyền thụ Đại Diện Quyết và Phạm Thánh Chân Ma Công. Lý Nguyên Cứu cuối cùng đã tu thành đạo tổ, sáng lập Cửu Nguyên Quan, trấn giữ một vực. Mối liên hệ của hắn và Trưởng Thiên Bình mang ý nghĩa đặc biệt quan trọng. Vụ việc Trưởng Thiên Bình bị đánh cắp rất có thể là một màn kịch do chính hắn cố ý dựng nên, mục đích vừa là để bảo vệ Cửu Nguyên Quan khỏi sự gióng ngó của Thiên Đình, vừa là để giúp Hàn Lập nhanh chóng bước lên con đường thời gian pháp tắc. Và tất cả những điều này đều nằm trong ván cờ do Hàn Lập ở thời quá khứ bày sẵn. Tương lai Hàn Lập tu luyện thời gian pháp tắc sẽ muôn vàn gian khó, vì vậy y đã sớm thông qua Lý Nguyên Cứu để trải đường cho chính mình. Kết quả, Lý Nguyên Cứu đã không phụ sự kỳ vọng của sư phụ, sau trận chiến cuối cùng vẫn còn sống sót, cùng Hàn Lập thành tựu đại đạo, trở thành người duy nhất trong 9 vị đệ tử có thể thực sự sánh vai cùng sư phụ trên đỉnh cao. Như vậy trên đây là 9 đệ tử mà Hàn Lão Ma đã thu nhận. Các bạn ấn tượng với ai nhất? Comment ý kiến dưới phần bình luận nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.